Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục Tử vi sức khỏe trên website mạng y tế.vn. Năm 2018 của Sư Tử và những lời tiên tri chuẩn không cần chỉnh. Tử vi cung Sư Tử 2018. Mặc dù sẽ phải đối mặt với nhiều khó khăn nhưng bù lại hứa hẹn một năm kết quả tốt đẹp với những bất ngờ thú vị trong công việc. Năm 2018 của Sư Tử, mặt trời ảnh hưởng tới thái độ làm việc của bạn. Thêm vào đó với những thay đổi trong quỹ đạo của mặt trời, khoảng cách giữa mục tiêu và thực tế sẽ thu hẹp lại. 1. Tổng quan Tử vi cung Sư Tử 2018. Tử vi cung Sư Tử 2018. Mặc tròm sau này sẽ phải đối mặt với nhiều khó khăn, nhưng bù lại hứa hẹn một năm kết quả tốt đẹp với những bất ngờ thú vị. Trong công việc, mặt trời ảnh hưởng tới thái độ làm việc của bạn. Thêm vào đó với những thay đổi trong quỹ đạo của mặt trời, khoảng cách giữa mục tiêu và thực tế sẽ thu hẹp lại. Tháng 3, 4 và 8 là những tháng tốt nhất để phát triển công việc kinh doanh. Lúc này bạn cũng đỡ bận rộn hơn, và có thể tìm cách để điều chỉnh tốc độ làm việc theo hướng hiệu quả hơn. Tử vi 12 cung Hoàng đạo năm 2018. Tình hình tài chính năm nay có nhiều thăng trầm. Tiền đến rồi lại đi và chỉ ổn định trong nửa đầu năm. Có những người, ở thời điểm đầu năm mới thu nhập tăng gấp đôi. Nhưng đối với những Sư Tử đang có ý định kết hôn, đang chịu áp lực kinh tế tương đối lớn. May mắn về tiền bạc sẽ tới trong tháng 11, khi nguồn tiền thu vào rất dễ dàng. Tuy nhiên thời điểm cuối năm, chi tiêu tăng vượt trội. Nếu bạn không thực hiện quản lý tài chính tốt, có thể bạn sẽ tiêu đến cả tiền tiết kiệm. Những ai còn độc thân không lo lắng khi có rất nhiều đối tượng theo đuổi. Tuy nhiên, rất khó có thể tìm được một nửa lý tưởng. Bạn không nên suy nghĩ nhiều, bởi vì họ có thể xuất hiện trong khoảng thời gian này, nhưng khá mờ nhạt nên bạn tưởng như không có cảm xúc với người này. Ai đã có đôi có cặp dễ xảy ra cãi vã vì sự thẳng thắn và vụng về trong việc kiểm soát cảm xúc. Bạn nên học cách giao tiếp phù hợp tránh gây ảnh hưởng đến đối phương. Bên cạnh đó, một số Sư Tử thậm chí thích che giấu mối quan hệ của mình, tuyên bố rằng vẫn độc thân để được có thêm cơ hội tìm kiếm thêm đối tượng phù hợp cho mình. Về mặt sức khỏe, do ảnh hưởng quỹ đạo di chuyển của mặt trời, bạn có khả năng bị bệnh. Hơn nữa, năm nay Sư Tử đã dành rất nhiều năng lượng cho công việc và học tập. Không có nhiều thời gian để chơi thể thao, rèn luyện sức khỏe, toàn bộ tinh thần và tình trạng thể chất không được tốt. Theo thời gian, bạn gặp rất nhiều vấn đề như thường xuyên mệt mỏi, ốm đau nhiều hơn. Vì thế, nếu bạn tiếp tục lơ là không chăm sóc cơ thể, bệnh tật có thể kéo dài, khó chữa khỏi. Đối với việc học tập, Sư Tử có tiến bộ nếu có thái độ đúng đắn và chú tâm việc điều chỉnh chương trình học tập. Hơn nữa, nếu phát huy được khả năng giao tiếp, bạn có khả năng để nâng cao hiệu suất cũng như kết quả học tập. Thời điểm tháng 7 và 8 bạn gặp vấn đề liên quan tới việc học. Để làm chủ nhịp điệu nhớ phải tuân theo những yêu cầu có sẵn. Nếu đi chệch hướng sẽ khiến kết quả học hành giảm mạnh. 2. Tử vi cung Sư Tử 2018 tình hình công việc. Theo mật ngữ 12 chòm sao, từ giữa tháng 2 tới giữa tháng 3, mặt trời xuất hiện ngôi nhà thứ 7 của Sư Tử. Vị trí này cho thấy bạn có những suy nghĩ thiếu thực tế, mơ mộng về thế giới siêu tưởng, rất phù hợp cho công việc sáng tạo. Tuy nhiên, mặt tiêu cực của nó sẽ khiến bạn có thể có những quyết định không khả thi. Ví dụ như trong vai trò cấp trên, bạn không ra quyết định dựa trên dự kiện thực tế, và khiến công việc gặp tình huống tiến thoái lưỡng nan. Đối với nhân viên văn phòng, bạn thường không hiểu rõ vị trí của mình. Tình hình này khiến bạn có những kỳ vọng không thực tế trong quá trình làm việc, hay tự quyết nhưng lại không nắm bắt được trọn vẹn vấn đề. Và cuối cùng khiến bản thân gặp rắc rối không hay. Năm 2018 của Sư Tử, từ giữa tháng 3 đến tháng 4, Sư Tử đã có thái độ thực tế hơn với công việc. Những ý tưởng viển vông bắt đầu tiêu tan. Bạn có phương pháp điều chỉnh theo tình hình thực tế. Đồng thời, vị trí của mặt trời giúp bạn nâng cao vị thế cũng như sự nhiệt tình của mình đối với công việc. Nơi công sở, bạn không chỉ hoàn thành công việc đúng thời hạn, mà còn giúp các đồng nghiệp khác rất nhiệt tình.
Mọi người đánh giá cao về bạn, vị trí của bạn cũng được củng cố đáng kể. Nửa cuối năm, niềm đam mê đối với công việc của Sư Tử ngày càng tăng. Đặc biệt là vào tháng 8, mặt trời nằm ở vị trí công việc của bạn, niềm đam mê công việc càng lúc càng tăng. Có người bắt đầu sự nghiệp đầy tham vọng, có người chuyển nhượng, mở rộng công ty và các sự kiện khác cũng dần được bạn hé lộ. Vì đuổi theo thành công nên bạn tốn khá nhiều công sức và tiêu hao rất nhiều năng lượng. Cuối tháng 12, mặt trời chiếu ngay sau lưng của khu vực của công việc của Sư Tử. Lúc này tham vọng dâng lên cao trào. Đây có thể là thời gian bận rộn nhất trong năm. Bạn đuổi theo công việc và thường cảm thấy mệt mỏi, nhưng đổi lại, bạn sẽ có kết quả xứng đáng với công sức mà mình đã bỏ ra. Bên cạnh đó, trong tháng này nhiều khi bạn không thể hiện được sức mạnh của mình. Lời khuyên là nên tận dụng sức mạnh tập thể, tránh làm việc một mình, vì chỉ có như thế mới thấy rõ hiệu quả công việc được cải thiện, và gánh nặng cũng được giảm bớt đi. 3. Tử vi cung Sư Tử 2018 tình hình học tập. Năm 2018 của Sư Tử. Nhìn chung tình hình học tập của Sư Tử trong năm nay tốt, mọi thứ có vẻ rất khả quan. Bạn có khả năng phân tích, chấp nhận những trở ngại của các quy định và hoàn thành tốt việc học. Sao Thủy xuất hiện trong ngôi nhà thứ 10 vào giữa tháng 6, mang lại cho bạn khá nhiều điều may mắn. Tuy nhiên, Sư Tử không nên nóng vội dễ hỏng việc, nên để ý tới một số kỹ năng làm bài thi, tránh bị ảnh hưởng do tác động của tâm lý. Nếu không thì sự căng thẳng quá mức sẽ khiến kết quả thi không được như mong đợi. Tháng 7 đến đầu tháng 9, sao Thủy ở trong khu vực học tập của Sư Tử, nên khoảng cách giữa lúc lên cao hay xuống đáy của bạn rất lớn. Thời điểm tốt sẽ rất tuyệt vời, kết quả rất ấn tượng, nhưng phải cẩn thận trong giai đoạn sút kém. Tại thời điểm tình hình học tập đi xuống rất khó kiểm soát. Không ai có thể hỗ trợ ngoài chính bạn, vì lúc này bạn khá bốc đồng, không thể tập trung học tập. Vào mùa đông, khả năng tiếp thu kiến thức của Sư Tử đã được cải thiện đáng kể. Năng khiếu của bạn cũng có những thay đổi tích cực, nhưng để đạt được kết quả học tập mong muốn, bạn cần nỗ lực nhiều hơn. Nếu cần hãy nhờ sự hỗ trợ từ bên ngoài, từ những bạn học hoặc các giáo viên, vì họ giúp bạn tháo gỡ các vấn đề một cách dễ dàng hơn. 4. Tử vi cung Sư Tử 2018 tình hình tài chính. Tiếp nối tử vi của cung Sư Tử năm 2017. Tử vi năm 2018 của Sư Tử, về mặt tiền bạc Sư Tử chịu sự ảnh hưởng điều khiển của mặt trời. Thu không ít mà chi cũng nhiều, nhưng về tổng quan thì tình hình khá lạc quan. Từ giữa cuối tháng 4 đến tháng 5, mặt trời nằm khu vực của tiền bạc nên bạn có khá nhiều sáng kiến để tăng thêm thu nhập. Sư Tử còn chia sẻ với những người khác những kinh nghiệm của mình, và còn có thể thăng chức, tăng lương. Mặt khác, bạn phải chi tiền để mua quà cho người lớn tuổi, thường xuyên đi ra ngoài ăn uống với bạn bè, hoặc tốn tiền cho việc làm quen, kết nối với đối tác. Tuy nhiên, số tiền này không quá lớn. Có thể nói bạn khá hài lòng về vấn đề tiền bạc, và có thể tiết kiệm nhiều tiền hơn những tháng trước. Vào tháng 7, bạn nhận được quà từ một nửa của mình khi mặt trời xuất hiện ở nhà số 6. Nếu bạn chưa kết hôn thì món quà đó không quá lớn. Nhưng nếu đã kết hôn rồi, món quà này chắc chắn sẽ khiến bạn vô cùng ngạc nhiên. Đó có thể là nhà, xe hơi, hoặc tài sản thuộc sở hữu của người ấy trước khi kết hôn, nay lại thành của bạn. Vào tháng 11, mặt trời nằm đúng khu vực tài chính mang lại cho Sư Tử những cơ hội, vận may hoặc giàu có bất ngờ khiến bạn cảm thấy vô cùng hài lòng. Đối với những ai trước đây bị tổn thất do đầu tư chứng khoán, thì lúc này đã bù đắp lại cho những mất mát trước kia. Thời điểm này khá thuận lợi để đầu cơ, nhưng đừng vì thế mà chi quá nhiều tiền. Nên nhớ về những kinh nghiệm không tốt với những khoản đầu tư trước đây. Tình hình tài chính cuối năm có vẻ đi xuống, khi bạn phải chi khá nhiều tiền cho việc tụ tập bạn bè, đi thăm người thân, cưới hỏi. Ngoài ra chi phí hàng ngày cũng tăng lên nhiều so với bình thường. Hơn nữa, có người vay tiền khiến bạn cảm thấy khó xử. Tốt hơn hết bạn hãy học quản lý tài chính để cân bằng lại chi tiêu, tiết kiệm, đầu tư cho phù hợp. 5. Tử vi cung Sư Tử năm 2018 chuyện tình cảm. Bói tình yêu 12 cung hoàng đạo.
bạn trải qua một năm khá thú vị trong chuyện tình cảm. Nửa năm đầu, mặt trời hỗ trợ cho ngôi nhà giao tiếp khiến bạn trải nghiệm cuộc sống nhiều màu sắc hơn. Đó là mùa xuân thực sự của những ai đang độc thân. Mũi tên của thần tình yêu đang hướng về bạn và mang lại cơ hội gặp một người đặc biệt. Cho dù người đó mang lại cho bạn cảm giác không thể cùng nhau đi đường dài, thì vẫn phải có thái độ tích cực. Thậm chí người kia muốn các giai đoạn tình cảm phải tiến triển thật nhanh. Không đúng ý bạn thì cũng phải khéo léo. Đừng khắt khe quá khiến cả hai mang lại ấn tượng không tốt về nhau. Năm 2018 của Sư Tử. Trong tháng 6, sao Kim mang lại cho Sư Tử những điều tuyệt vời trong tình yêu. Tình cảm đôi lứa nhờ đó khá suôn sẻ. Sao Kim là biểu tượng của tình yêu. Nhờ ảnh hưởng của nó mà hai bạn cảm thấy sự tâm đầu ý hợp. Dù không phải nói ra nhưng chỉ cần một quan sát nhỏ là hiểu ý của đối phương cần gì. Từ cuối tháng 7 đến tháng 8, sao Thủy nghịch hành khiến cho sự thấu hiển của hai bạn dần tan biến. Tiếp đó là những cuộc chiến ngầm, từ ánh mắt rồi tới lời nói và cuối cùng là động tay, chân. Thực tế, bạn không cần thiết phải gây xung đột trong những tình huống này. Khi có người nóng giận thì cả hai nên tách nhau ra một lúc. Cơn giận qua đi thì mọi việc sẽ ổn thỏa. Càng về cuối năm, Sư Tử chịu ảnh hưởng của các hành tinh khác, khiến cho tranh chấp tình cảm càng lúc càng trở nên phức tạp hơn. Ai đang có đôi có cặp có khả năng chịu áp lực rất lớn. Khi người thứ ba xuất hiện trong mối quan hệ tình cảm, có thể bạn phải lòng một người khác phái, và cảm thấy khó dứt khoát tình cảm với họ để chung tình với mối tình hiện tại. 6. Tử vi cung Sư Tử 2018 tình hình sức khỏe. Vào tháng 2, mặt trời ở vị trí ngôi nhà thứ 7 của cung Sư Tử, sức khỏe của bạn lúc này thực sự lý tưởng. Đầu óc, tinh thần sáng suốt mang lại rất nhiều lý tưởng. Sự lạc quan, nhờ đó bạn có thể vượt qua thực tế phũ phàng, tránh được sự mất tự tin. Tuy nhiên, điều gì quá cũng không tốt, vì thế, nhiều khi đừng để sự lý tưởng của mình quá xa rời thực tế. Thời điểm từ 26 tháng 7 đến 18 tháng 8 sao Thủy nghịch hành mang đến những tác động tiêu cực. Vì thế nhớ chú ý đến an toàn cá nhân, hãy cẩn thận kẻo bị tai nạn. Trẻ con thuộc cung Sư Tử tốt nhất không nên chơi gần những khu vực có nước. Nếu không rất dễ trượt chân rơi xuống. Đối với người trẻ tuổi, nguy cơ xảy ra tai nạn rất cao nên nhớ không đi du lịch xa trong khoảng thời gian này. Người lớn tuổi nên tránh đi lại một mình, bởi vì sao Thủy nghịch hành khiến họ dễ bị gặp vấn đề bất ngờ. Không thể có cách nào liên lạc với người thân, gia đình nên để lại hậu quả rất nặng nề. Vào tháng 9, mặt trời trong khu vực sức khỏe nên thể trạng Sư Tử rất tốt. Nếu trước đó bạn từng cảm thấy không được ổn thì thời điểm này chú ý hơn tới việc điều hòa cơ thể. Vì lúc này rất dễ phục hồi. Những ai mắc bệnh ngoài da cũng có khả năng được chữa khỏi. 7. Tử vi cung Sư Tử năm 2018 theo từng tháng. Tháng 1. Tháng này Sư Tử khá may mắn về mặt tiền bạc, sự nghiệp ổn định, giàu lý tưởng. Tuy nhiên, những khoản tiền may rủi, đầu tư về cổ phiếu có rủi ro cao phải cẩn thận, tốt hơn hết là nên tránh tham gia. Dù sao cũng phải cẩn thận hơn trong vấn đề chi tiêu. Có khả năng lớn gặp tiểu nhân gây họa. Trong tháng này là thời điểm tốt để đi du lịch, nhưng cần phải đặc biệt chú ý đến an toàn kẻo dễ gây thương tích. Tháng 2, năm 2018 của Sư Tử, tình hình tài chính Sư Tử trong tháng 2 không được tốt cho lắm. Nguyên nhân là vì thiếu hỗ trợ của mọi người nên tốc độ tăng trưởng rất chậm. Với những điều bất ngờ xảy ra trong tháng này, bạn cần phải xử lý nhanh hơn và chuẩn bị sẵn sàng tinh thần để có thể vượt qua thời điểm khó khăn sắp tới. Có khả năng gặp tai nạn khiến tốn tiền để chạy chữa, công việc ngưng trệ. Tâm trạng không vui, nên dễ gây bất hòa khi làm việc cùng đối tác. Nếu không biết kiềm chế, dễ dẫn đến những cuộc xung đột lớn gây tổn thương cho cả hai bên. Tháng 3, về vấn đề tiền bạc của Sư Tử trong tháng này có sự cải thiện rõ rệt. Khi các khoản đầu tư nhỏ mang lại cho bạn thêm nguồn thu. Trong khi tài chính khá suôn sẻ thì bạn có rạn nứt tình cảm với các đồng nghiệp. Để tránh những hiểu lầm không đáng có, bạn nên tránh nói chuyện nhiều, cẩn thận trong cách sử dụng ngữ điệu, và nên loại bỏ mọi ý nghĩ về việc trả đũa hay làm tổn thương bất cứ ai.
Hãy học cảm nhận về người khác để bạn có thể giữ cảm xúc của mình ổn định hơn. Tháng 4, bước vào giai đoạn tháng 4. Sư tử gặp nhiều may mắn hơn khi tất cả các mặt của cuộc sống khá tốt. Những khó khăn từ tháng trước dần được giải quyết ổn thỏa. Trong công việc có thể nhận được sự giúp đỡ và tư vấn. Biết làm thế nào để sử dụng sức mạnh của nhiều người. Hãy biết lắng nghe một cách cẩn thận những quan điểm của những người xung quanh. Tìm kiếm các giải pháp tốt nhất. Cảm nhận của bạn không thực sự chính xác lắm, vì thế cần nhiều thông tin nhất có thể trước khi quyết định. Tháng 5, tháng này thực sự rất may mắn đối với sư tử. Nếu bạn đang là chủ doanh nghiệp, công việc kinh doanh rất sôi động. Nhưng đừng vì thế mà chủ quan, tránh trường hợp bị ăn cắp khách hàng, ý tưởng. Tháng này cũng rất thích hợp cho các khoản đầu tư rủi ro. Bạn có thể tìm hiểu kỹ và thu lợi từ những khoản đầu cơ lướt sóng. Tháng 6, tài lộc tháng này đã có phần giảm sút. Bạn phải cố gắng giữ cho mọi thứ ổn định, thậm chí nên rút lui trong một số hạng mục đầu tư. Cũng trong tháng này, khi xảy ra những cuộc tranh cãi với người làm việc cùng, nhớ thận trọng để tránh gây xung đột, vì đây là lúc họ có cơ hội làm hại bạn. Tình hình tài chính không được ổn. Thu nhập bình quân giữ mức bình thường, đầu tư sinh lợi ích, thậm chí thua lỗ nếu không cẩn thận. Tình cảm không được như ý. Thậm chí còn phải mệt mỏi khi ghen tuông khi có sự xuất hiện của người thứ ba. Cố gắng giữ sự hài hòa, đừng đẩy cơ hội của mình cho kẻ khác trong lúc nóng giận. Tháng 7, sư tử gặp một số vấn đề tại nơi làm việc bạn. Cần có cách thức để xử lý tình hình kịp thời. Sự trì hoãn sẽ chỉ khiến có thêm những mất mát không thể bù đắp được. Thái độ nóng nảy do thiếu kiểm soát dễ xảy ra. Vì thế nên tránh tranh chấp với người khác. Nếu không sẽ chịu ảnh hưởng xấu của việc này, khiến bạn cảm thấy phiền lòng. Tình hình sức khỏe đi xuống, nhưng lại có khả năng thăng chức và tăng lương. Tiền bạc vẫn là vấn đề khó khăn. Bạn dễ bị thua lỗ khi đầu tư, cần phải quản lý tài chính thận trọng. Ngoài ra, tránh những sai lầm trong việc ra quyết định, khi điều hướng hoạt động của công ty gây ra thiệt hại lớn. Về mặt tình cảm, hãy cẩn thận với vận đào hoa thối. Tháng này là có lợi cho việc đi ra ngoài. Bạn có thể thư giãn bằng một kỳ nghỉ, đi du lịch khi có thời gian rảnh rỗi. Tháng 8, năm 2018 của sư tử. Vận đào hoa của bạn trong tháng này nở rộ. Nhưng ai đã lập gia đình dễ dàng vướng phải chuyện tình cảm ngoài luồng. Vì thế nên chú ý tới lời ăn tiếng nói và hành động của mình, tránh gây thương nhớ cho ai đó. Trong công việc, sư tử đối mặt khá nhiều khó khăn, hay bị chậm tiến độ, nhưng dễ dàng nhận được sự giúp đỡ hoặc hướng dẫn của các đồng nghiệp cũ. Cuối cùng thì vấn đề được giải quyết. Về mặt tiền bạc chỉ nên đầu tư nhỏ, phải thận trọng với những khoản đầu tư lớn, dễ mất mát. Tháng 9, bạn nên duy trì nguyên tắc làm nhiều nói ít. Vì thái độ không khiêm tốn của bạn sẽ là nguyên nhân của những cuộc tranh cãi. Nếu không biết kiểm soát tình hình, trận chiến này sẽ bùng nổ không biết đi xa tới đâu. Tình hình tài chính ngày càng được cải thiện nên thời điểm này có thể đầu tư sinh lợi. Dù vượng nhân duyên, nhưng nên tránh những mối quan hệ mơ hồ, không rõ ràng. Về mặt sức khỏe phải chú ý đến vệ sinh thực phẩm và công tác phòng chống dịch bệnh theo mùa. Tháng 10, vận may thực sự ghé thăm sư tử trong thời điểm này. Mặc dù sẽ có một số tình huống bất ngờ xảy ra, nhưng không quá lớn và có thể được giải quyết một cách dễ dàng. Bạn cũng không phải sợ khi đối mặt với những thách thức. Luôn phản ứng tích cực trước mọi vấn đề, vì trong những cơ hội cũng đã tiềm ẩn cả thử thách. Nếu vượt qua được những khó khăn này, bạn sẽ bước tới một tầm cao mới. Tiền bạc có dấu hiệu đi xuống, dù thu nhập cao nhưng chi tiêu nhiều. Vì thế, nếu bạn kiếm tiền dễ dàng thì trong những tình huống bất ngờ cũng không nên vay tiền. Nhớ cẩn thận trong việc quản lý tài chính. Chuyện tình cảm không được tốt nên không nên kỳ vọng nhiều. Có nhiều đôi còn đối mặt với việc chia tay, ly hôn. Tháng 11, sư tử trong tháng này phải trải qua cảm giác đau khổ về thể chất và tinh thần. Có thể về phương diện học tập có nhiều áp lực hơn. Nhưng không nên cố sức quá để hoàn thành cả những gì bạn không thể. Đối với những hoạt động ngoài trời phải đảm bảo an toàn. Ngoài việc cẩn thận cũng phải để ý tới hệ thống tiêu hóa và các bệnh liên quan tới đường hô hấp.
Về mặt tâm lý, bạn cần chú ý đến cảm xúc tiêu cực và phải kịp thời giải tỏa căng thẳng này. Tình hình tiền bạc không thuận lợi, không phù hợp để chấp nhận những khoản đầu tư, đầu cơ rủi ro lớn. Bạn và một nửa của mình thường xuyên xảy ra những trận cãi vã. Đừng để chúng đi quá xa chỉ vì cái tôi quá lớn của bạn. Tháng 12, trong tháng cuối cùng của năm 2018, Sư Tử dần thoát khỏi những ảnh hưởng tiêu cực. Mọi việc bắt đầu may mắn hơn. Công việc đang tiến triển tốt. Kết hợp với sự hỗ trợ nhiệt tình của mọi người nên kết quả xuất sắc, hiệu suất vượt trội. Đây là cơ hội để bạn được thăng tiến. Tình hình tài chính khá lý tưởng. Tiền bạc là một trong những điều bạn khiến cảm thấy rất tự hào khi nghĩ tới. Nhưng trong tháng này, bạn phải quan tâm hơn tới vấn đề sức khỏe. Đặc biệt kiềm chế chế độ ăn uống, tránh ăn quá nhiều, gây khó chịu đường tiêu hóa. Ngoài tử vi năm, tử vi tháng, tử vi tuần của 12 cung hoàng đạo, mạng y tế liên tục cập nhật nội dung tử vi hàng ngày 12 cung hoàng đạo chi tiết, nhằm mang tới những thông tin và gợi ý hữu ích giúp bạn làm chủ mọi tình huống trong cuộc sống. Nguồn: lịch ngày tốt. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y Tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.